Nói mà không làm. Hai bạn trẻ ngồi tâm sự với nhau. Chàng trai hỏi: em cho anh nắm tay có được không? Cô gái xấu hổ liền quay đi. Chàng trai nói tiếp: thế em cho anh ôm một tí có được không? Cô gái vẫn xấu hổ quay đi không nói gì. Chàng trai không bỏ cuộc, lại nói tiếp: em cho anh hôn có được không? Cô gái đỏ mặt quay đi. Chàng trai hết kiên nhẫn, đứng dậy chỉ tay vào mặt cô gái rồi nói lớn: mày bị câm hay sao mà tao hỏi mày từ nãy đến giờ mày không trả lời? Cô gái tức đến quên hết cả sự ngại ngùng, đứng dậy và cũng hét tướng lên: thế còn mày thì bị làm sao? Sao chỉ thấy nói mà không thấy làm hả? Sính ngoại. Có bà mẹ hỏi dò cậu con trai rằng: thế hai cô bé hôm qua đến chơi với con, họ làm gì vậy hả con? Cậu con trả lời: dạ thưa mẹ, cái cô tóc ngắn ấy là y tá khoa nội ở bệnh viện mình. Còn cô tóc dài cũng làm ở bệnh viện, nhưng ở bên khoa ngoại. Cô ấy đã có một đời chồng rồi đấy mẹ. Thế nó bỏ chồng hẳn chưa con? Dạ bỏ hẳn rồi mẹ. Bà mẹ phấn khởi hẳn lên: thế thì mày cố gắng yêu lấy nó và cưới quách luôn đi con. Của ngoại thà dùng lại còn hơn của nội dùng mới đấy. Gặp phải tàu chiến. Nghe tin bạn mình vừa cưới vợ, ông nhà văn viết thư chúc mừng. Lời chúc mừng có đoạn: xin được thành tâm chúc mừng hai bạn. Hai bạn đến với nhau cũng giống như hai con tàu cô đơn trên biển, đã cập mạn bên nhau để song hành trên mặt biển xanh mênh mông sóng. Một thời gian sau, ông nhà văn nhận được thư trả lời từ người bạn của mình: cảm ơn ông bạn đã chúc mừng. Nếu mỗi chúng tôi là một con tàu thì tàu của tôi gặp phải tàu chiến rồi ông ạ. Nếu thế giới không có đàn ông, chị em phụ nữ chẳng có chồng, lấy ai chu cấp cho đủ thứ, lấy ai ngọ nguậy những đêm ròng. Nếu thế giới không có đàn bà, thì đàn ông cũng chỉ tòng ngồng, lấy ai cơm phở cho sung cho sướng, lấy ai đêm về sướng với sung. Nói túm lại, cả hai đều sung sướng. Tâm sự. Tết nhất tới nơi, vợ tôi bỗng nhận được tin nhắn: nếu chị không trả nợ, em sẽ đến nhà ở với chồng chị, đến khi nào chị chịu trả mới thôi. Tôi liền nói với vợ tôi rằng: em à, với hạng người vô lương tâm như thế này, đừng bao giờ nhượng bộ, dứt khoát không trả một cách nào, và cứ để đó, mình anh gánh vác cho. Đêm động phòng, sau giây phút mặn nồng, chồng ôm vợ vào lòng rồi thủ thỉ: em thấy thế nào? Thật là tuyệt vời phải không em? Cô vợ bén lẽn trả lời: em thấy cứ như là đi xe buýt ấy. Chồng suy tư một chút rồi nói: à, ý em là cổ anh vừa to vừa khỏe phải không nào? Cô vợ đáp: dạ không ạ, vì mấy ông lái xe buýt hay nói: vào sâu nữa, vào sâu nữa, phía trong còn chỗ, sao cứ đứng ở trước cửa như thế? Alo, tổng đài xin nghe. Dạ chào chị. Vâng, chào anh. Chị ơi, sao em đăng ký 3G rồi mà điện thoại không vào mạng được hả chị? Chắc là có lỗi gì đó đấy ạ. Anh thử cài lần nữa xem ạ. Em cài cả chục lần rồi mà không được. Em bực mình quá, định đập máy đây. Dạ khoan anh ơi, thế anh xài máy gì ạ? Dạ em xài Nokia 1202. Vâng, thế thì anh đập đi ạ.
đàn ông và phụ nữ. Đàn ông thông minh hơn phụ nữ bởi vì họ có hai cái đầu. Nhưng khi bị ngậm mất một cái thì cái còn lại chẳng thể nghĩ được gì. Đàn bà nói chuyện thông minh hơn đàn ông vì có hai cái miệng. Nhưng khi cái miệng kia mà đang ngậm thì cái miệng còn lại chỉ tập đánh vần. Mượn chày. Hôm nay làm bữa canh cua, nhà thì có cối nhưng chưa có chày. Chẳng lẽ lại giã bằng tay? Em liền vội chạy sang ngay cạnh nhà, mượn tạm của một lão già, mang về giã thử, thế mà lại ngon. Cối em tuy vẫn còn non, chày ông già dặn vẫn còn chắc ghê. Giã lúc nước chảy tràn trề, cua thì nát nhuyễn, sướng tê cả người. Giã xong em sướng em cười, trưa nay làm bữa cua tươi nấu mồng. Thân em phận gái má hồng, năm nay 30 chưa chồng chưa con. Anh nào chày vẫn còn ngon thì cho em mượn để còn giã cua. Em đây nói thật chẳng đùa, nếu ngại cho mượn em mua trả tình. Mặc dù cô thư ký đã có bạn trai, nhưng ông giám đốc không kìm được lòng trước sắc đẹp của cô. Một hôm, ông quyết định hỏi, nếu được vui với cô, tôi thưởng Tết cho cô 1.000 đô la. Cô thấy sao nào? Không bao giờ, cô thư ký trả lời. Thế tôi sẽ vứt tiền xuống đất, cô cúi xuống nhặt nó. Coi như cô nhặt xong thì tôi cũng làm xong một cái. Cô thư ký trầm ngâm suy nghĩ một lúc rồi hứa mai sẽ trả lời. Buổi tối hôm đó, cô thuật lại câu chuyện đó với người yêu của mình. Bảo với nó là phải đưa 2.000 đô la, rồi em chụp ngay lấy nó. Chắc nó sẽ không kịp kéo khóa quần đâu. Anh người yêu liền bảo như vậy. Ngày hôm sau, cô thư ký đồng ý lời yêu cầu. Sau nửa tiếng chờ đợi điện thoại của cô người yêu không thấy, đến phút thứ 45, anh ta liền gọi cho cô người yêu để hỏi, xong chưa em yêu? Cô người yêu đáp, chưa, mẹ kiếp, nó dùng tiền xu anh ạ. Cô giáo vẽ củ cà rốt lên bảng rồi hỏi, Tí, cho cô biết đây là cái gì nào? Thưa cô, đó là cục cứt ạ. Tí, nói bậy nhá, ngồi xuống. Lan, đây là cái gì hả em? Dạ, thưa cô, là cục cứt ạ. Hai em nói cái gì vậy hả? Cả lớp nói cho cô biết đây là cái gì nào. Cả lớp đồng thanh, thưa cô, cục cứt ạ. Cô giáo uất ức ra hành lang đứng khóc. Thầy hiệu trưởng đi ngang qua thấy vậy, liền vào lớp xem thử. Thầy nhìn lên bảng rồi hỏi, em nào vẽ cục cứt lên bảng để cô khóc vậy hả? Ông bố kiểm tra sổ liên lạc của con và thấy tấm ảnh của mình kẹp trong đó. Người bố liền hỏi, cái gì thế này? Con trả lời, dạ, thì đó là ảnh của bố đấy mà. Sao nó lại ở đây hả? Dạ, vì cô giáo con bảo muốn biết thằng ngu nào đã làm bài hộ con ạ. Ngày xưa, có hai nàng công chúa, nước mắt của họ có thể hóa thành kim cương. Cô chị gả cho một vị hoàng tử, cô em gả cho một anh chăn cừu. Lúc vua cha lâm chung, liền gọi hai cô về gặp mặt lần cuối. Ngài sửng sốt nhìn cô em vẫn ăn mặc toành toàng, đứng cạnh cô chị lộng lẫy cao sang. Ngài hỏi anh chăn cừu, rõ ràng chỉ cần một giọt nước mắt của con ta, các người có thể sung sướng cả đời mà. Anh chăn cừu đáp, dạ,
nhưng con không nỡ nhìn thấy nàng khóc ạ. Cô giáo hỏi, cái gì treo trên tường mà có hình vuông? Học sinh đáp, thưa cô, cái đồng hồ ạ. Cô giáo, sai rồi, đó là bức tranh, nhưng cô thích cách suy nghĩ của em đấy. Cô giáo lại hỏi tiếp, thế cái gì trong nhà mà có 4 chân? Dạ thưa cô, cái bàn ạ. Sai rồi, ý cô là cái ghế, nhưng cô thích cách suy nghĩ của em. Dạ thưa cô, em cũng có một câu hỏi ạ. Cái gì hình trụ dài, đầu đỏ, để ở trong quần của người đàn ông, thỉnh thoảng họ lại mang ra dùng ạ? Bỗng nhiên bốp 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 3 cái. Cô cấm em, không được hỗn nghe chưa? Dù rất đau, nhưng học sinh vẫn tươi cười. Dạ thưa cô, đó là que diêm, nhưng em thích cách suy nghĩ của cô ạ. Chuyện về chim. Chim rừng ăn được một lần, chim nhà thoải mái ăn dần triền miên. Chim rừng vài bữa chán liền, chim nhà chén mãi vẫn nghiền muốn thêm. Chim rừng hay ngủ về đêm, chim nhà tối đến đứng lên đòi quà. Chim rừng thấy lạ bay xa, chim nhà thấy lạ liền xà kiếm ăn. Chim rừng lông mượt không nhăn, chim nhà có chải vẫn xoăn như thường. Chim rừng oai khắp muôn phương, chim nhà chỉ ở trên giường mới oai. Chim rừng nhìn rất khoan thoai, chim nhà nhìn tựa củ khoai mới đào. Chim rừng ăn sẽ nuốt vào, chim nhà ăn đẫy phun trào hết ra. Chim rừng bay lượn phương xa, chim nhà dám lượn thì bà cắt luôn. Cô gái trách móc chàng trai, sao khi về nhà em, anh chào bố mẹ em lại cụt lủn như thế? Anh chỉ biết chào bác, cháu về thôi à? Lần sau có đến nhà em, khi về anh chào tử tế vào nhé. Ví dụ như, bố nghỉ, con về ạ. Hôm sau trước lúc ra về, chàng trai thấy bà mẹ của người yêu đang nằm xem báo. Ông bố thì đang chơi điện tử, còn các em thì đang xem phim. Anh ta bèn chào, mẹ nằm, bố chơi, các em xem, con về. Tiền và vợ. Còn tiền, vợ nói líu lo, hết tiền vợ hét, vợ ho suốt ngày. Còn tiền vợ hiền như nai, hết tiền vợ mắng như nài quản voi. Còn tiền nhỏ nhẹ hẳn hoi, hết tiền vợ réo như còi hỏa xa. Còn tiền thì vợ hiền hòa, hết tiền vợ giữ như là chằn tinh. Còn tiền vợ gọi anh, hết tiền vợ gắt như chanh không đường. Còn tiền tình thương mến thương, hết tiền vợ đạp rớt giường như chơi. Thơ vui về chim và bướm. Chim đồng bóp cái chết ngay, chim nhà mà bóp càng ngày càng to. Bướm đồng là bướm quốc gia, bướm nhà là bướm ông bà ngoại cho. Bướm rừng sợ cái là bay, bướm nhà sợ cái lăn quay ra giường. Chim rừng có cánh nhiều lông, chim nhà không cánh nhưng lông vẫn nhiều. Bướm rừng như chiếc lá đa, bướm nhà như chiếc bàn là Liên Xô. Chim khôn, chim ngẩng cao đầu, bướm khôn bướm đậu trên đầu con chim. Bướm chim là chuyện đời thường, chim bay bướm lượn, vấn vương suốt đời. Phụ nữ thiệt thòi. Theo nghiên cứu mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới, đàn ông sau khi cưới vợ thường có xu hướng mập hơn đàn bà là vì khẩu phần ăn của người chồng gồm có 2 đùi gà, cộng 1 con hàu và 2 bình sữa. Còn khẩu phần ăn của người vợ chỉ có cây xúc xích hoặc lạp xưởng cộng với 2 quả trứng.
Nhân viên nhà hàng đưa đồ ăn cho khách. Khi cúi xuống đặt lên bàn thì vô tình để lộ khe giữa hai gò bồng đào. Gã khách nheo mắt nhìn tinh quái rồi hỏi: Em ơi, cho anh hỏi tí, lối mòn kia đi xuống đâu hở em? Dạ, đi xuống bếp anh ạ. Gã tỏ ra lịch sự: Làm ơn, cho anh mượn cái bếp đó để nướng thanh lạp xưởng được không? Ngần ngại một chút, cô gái đáp: Dạ, mong anh thông cảm ạ. Bếp em đang bận sốt cà chua ạ. Đêm hôm khuya khoắt, hai vợ chồng già làm thơ. Người chồng bắt đầu: Leo mãi đồi xưa thấy chán phèo, bờ khe suối cụt lại cạn queo. Nhìn sang đồi mới xanh tươi tốt, lòng chợt lâng lâng lại muốn trèo. Vợ đáp trả: Hai quả chôm chôm thấy chán phèo, lại thêm quả chuối bé tèo teo. Nhớ xưa chín đỏ tràn nhựa sống, sao giờ dòm lại thấy héo queo. Bà vợ vừa đi làm về thấy ông chồng đang ngồi xem tivi. Bà vợ liền giục: Anh ơi, đi chợ đi. Anh chồng liền nói: Đó không phải là công việc của đàn ông nghe chưa? Bà vợ liền quát: Thế hả? Vậy thì lên giường ngay đi, tôi sẽ giao cho anh cái việc của đàn ông ngay bây giờ. Thôi thôi, được rồi, thế cái giỏ đâu? Đưa đây để tôi đi chợ. Người chồng nói với vợ: Lát nữa anh phải đi thăm thằng bạn, nó đang nằm viện đấy. Người vợ cắt ngang: Anh bị điên à? Mùng 1 đầu tháng đã đi thăm người bệnh, để mà xui xẻo cả tháng hả? Nhưng mà... Không nói nhiều, không nhưng nhị gì hết. Hôm nay mùng 1, kiêng, không đi đâu cả. Vừa lúc đó người chồng có điện thoại của bạn rủ đi nhậu. Người chồng hí hửng chuẩn bị đi thì bị vợ ngăn lại: Anh định đi đâu vậy? À, tụi bạn rủ anh đi nhậu giải xui đầu tháng ấy mà. Vợ lại nhảy lên phản đối: Anh điên hả? Hôm nay mùng 1 đầu tháng đã đi nhậu, để mà cả tháng say sưa trong nhậu nhẹt hả? Ô kìa em, sao lại thế được chứ? Không nói nhiều nhé. Mùng 1 kiêng không đi đâu hết. Chiều theo ý vợ, người chồng đành phải ở nhà cả ngày. Tối hôm đó, hai vợ chồng đi ngủ. Nửa đêm, người vợ nổi hứng thèm chuyện ấy, liền lay nhẹ chồng tỉ tê: Anh, lâu rồi vợ chồng mình không ấy ấy nhỉ? Không thấy chồng nói gì, vợ lại tỉ tê: Anh à, chiều em một cái đi. Người chồng bực mình quát: Không nói nhiều nhá. Hôm nay mùng 1, kiêng, không xuất binh, không ấy yếc gì hết. Có một anh chàng sinh viên nọ xà vào một gánh phở rong bên đường để ăn sáng. Ngồi đối diện cô bán hàng, chẳng hiểu sao anh chàng không ăn nổi mà lại cất tiếng hát, chắc là lòng đang vui: Hồn lỡ xa vào đôi mắt em. Nghe thế, cô hàng rong mới mắng yêu: Ôi dào, không chịu ăn cho rồi, ngồi đó mà hồn lỡ với chả hở lờ. Chàng trai đáp: Thì thế đó, thế mới nhắc chứ. Bất giác, cô hàng nhìn xuống thì cha mẹ ơi, quần cô thủng đáy. Ba điều lưu ý khi quan hệ dân sự với bạn gái. 1. Tại sao con gái không thích bạn trai xuất sớm? Trong những buổi hẹn hò, con gái không thích bạn trai mình xuất hiện quá sớm hơn giờ hẹn. Ai cũng biết, các cô nàng luôn muốn nhiều thời gian trang điểm, chọn trang phục. Nếu các chàng xuất quá sớm thì họ không có đủ thời gian làm những việc đó. 2. Con gái thích được hôn ở chỗ kín. Con gái còn nhiều nhút nhát, hơn nữa lại mang nặng phong kiến lễ giáo Á Đông. Hôn nhau chỗ công cộng là cái gì đó khó chấp nhận được,
Vì vậy, những chàng trai muốn hôn người yêu hãy rủ nàng vào chỗ kín đáo. 3. Nếu thật sự yêu bạn gái, con trai phải biết kiềm chế trong thời gian đèn đỏ. An toàn là bạn, tai nạn là thù. Khẩu hiệu này vẫn luôn đúng. Chờ bạn gái đi chơi, khi gặp đèn đỏ, hãy biết kiềm chế ý muốn vượt cho nhanh. Nếu yêu bạn gái và muốn an toàn cho cô ta, thì khi chở cô ấy đi chơi, hãy biết kiên nhẫn tuân thủ luật lệ giao thông. Một đôi trai gái là dân công nghệ ngồi tâm sự. Chàng đặt tay lên bộ ngực căng đầy của nàng, vờ hỏi: "Cái gì đây?" Nàng nũng nịu: "Đây là cặp loa 2.1 đấy." Chàng mân mê núm đào của nàng rồi trêu: "Thế còn đây là cái gì hả em?" Nàng khúc khích cười: "Nó là nút chỉnh volume." Chàng cười toe toét hỏi vặn lại: "Thế sao anh vặn mắc rồi, nó vẫn không kêu hả em?" Nàng bĩu môi hứ một cái, rồi ấn ngón tay vào trán của chàng mắng: "Ôi giời, cắm phích vào ổ điện đã, rồi hãy vặn thì nó mới kêu. Sao anh dốt thế?" Hóa đá. Có hai anh nọ đi xem trộm gái tắm. Bỗng có một người bỏ chạy. Người kia vội đuổi theo rồi hỏi: "Trời ơi, đang hay, sao mày lại bỏ chạy thế?" "Tại tao nhớ mẹ tao bảo xem trộm gái tắm là sẽ bị hóa đá đấy." "Đổ ngu, vậy mà cũng tin." "Tin chứ, tao đang cảm thấy một bộ phận của tao bắt đầu cứng lại rồi đây này." Ra đường sợ nhất công nông, về nhà sợ nhất vợ không mặc gì, tủi thân ngồi khóc tỉ tê. Vợ thì đời cũ, tivi đời đầu, anten thì lại lắm dâu, vừa vỗ vừa đập mà màu chẳng lên. Ngó sang tivi nhà bên, chưa sờ vào núm, màu lên ầm ầm. Đêm đêm xoa bụng ước thầm, giá mà mình được bấm nhầm tivi. Nhưng rồi mãi chẳng dám đi, sợ vợ nổi giận, sợ gì đánh ghen, sợ đi rồi nghiện thành quen, sợ thằng hàng xóm tòm tem vợ mình. Sau lưng người đàn ông. Sau lưng người đàn ông đẹp trai là người đàn bà dễ mang thai. Sau lưng người đàn ông thành công là người đàn bà ngồi không. Sau lưng người đàn ông ngoại tình là người đàn bà ngồi rình. Sau lưng người đàn ông thất bại là người đàn bà súi dại. Sau lưng người đàn ông lắm tài là người đàn bà chân dài. Sau lưng người đàn ông bất lực là người đàn bà rất bực. Sau lưng người đàn ông hư đốn là người đàn bà thiếu thốn. Sau lưng người đàn ông nhu nhược là người đàn bà láo xược. Sau lưng người đàn ông đi xa là người đàn bà trăng hoa. Vợ thi đỗ bằng lái xe, chồng dành nguyên một ngày cuối tuần để đưa vợ đi xem các gian hàng trưng bày siêu xe. "Em à, em nhìn xem, chiếc màu đỏ này có đẹp không?" "Dạ đẹp anh ạ." "Thế chiếc màu vàng này thì thế nào?" "Cũng rất đẹp ạ." "Thế chiếc màu xanh nõn chuối thì sao?" "Ôi, tuyệt vời lắm ạ." Trên đường về, vợ sung sướng âm ỉ, coi như kiếp này không phí một đời, lấy được anh chồng xứng đáng. Về tới nhà, chồng quay ra hỏi vợ: "Thế mấy con xe đó em nhớ kỹ chưa?" "Dạ, nhớ rồi ạ." "Tốt, sau này lái xe ra đường, tuyệt đối đừng đụng vào chúng nhé. Có bán cả anh đi, cũng không đền nổi đâu." Nhà nữ triết học khẳng định chồng là một dạng vật chất, nó không bao giờ bị mất đi.
chỉ chuyển từ người này sang người khác. Nhà nữ vật lý học thì nói, chồng chịu ảnh hưởng rất lớn của lực vạn vật hấp dẫn. Khi xa thì hút, khi gần thì đẩy. Cô nhân viên y tế thì cảnh báo, chồng là một loại vi khuẩn hay lờn thuốc, rất khó trị. Cô nhân viên ngân hàng thì than vãn, chồng là chuyên gia vay, nhưng khả năng chi trả thì không có. Với chị nông dân thì thú nhận, chồng là lúa giống, nếu ta không tranh thủ xả hết ở ruộng mình thì có nguy cơ bị chị hàng xóm mượn giống. Trong đêm tân hôn, sau khi tiễn khách, chú rể là người Tàu hớn hở dìu cô dâu là người Huế vào động phòng. Khi đã vui vầy trọn vẹn, chú rể định lăn ra ngủ. Chợt cô dâu bật dậy hỏi, sóng hỉ. Theo tiếng Huế, song hỉ có nghĩa là xong rồi hả? Nhưng tiếng Tàu, chú rể lại tưởng cô dâu muốn hai cái vui. Thế là chú rể lại phải cố gắng gom sức làm hài lòng cô dâu lần nữa. Lần thứ hai vừa xong thì cô dâu lại hỏi, ngủ hỉ? Ý cô hỏi, bây giờ ngủ hả? Nhưng chú rể lại tưởng cô đòi 5 cái vui. Chú rể còn đang lúng túng, chợt gió thổi làm tốc mấy tấm tôn trên mái nhà kêu rầm rầm. Cô dâu hoảng hồn hỏi, sập hỉ? Lần này chú rể tưởng cô đòi 10 cái vui thì xanh mặt nói, trời đất ơi, song hỉ còn muốn chết rồi, chứ bây giờ đòi sập hỉ thì ai mà chịu nổi chứ. Thấy chồng cửa quậy mãi trên giường, chở mình hết bên nọ sang bên kia mà không sao dịu cơn đi được. Cuối cùng, anh ta quyết định thì thầm vào tai người vợ nằm bên cạnh đã thở đều đều từ ban nãy. Em ơi, em à. Người vợ hơi thức giấc, giọng ngái ngủ. Gì thế anh? Anh đã cởi quần đùi ra rồi này. Vâng, thế anh cứ để đấy đi, mai em giặt. Mẩu đối thoại ngắn giữa anh cán bộ hộ tịch và chị phụ nữ. Chị tên gì? Dạ, em tên là Chim ạ. Chim hay là Chiêm? Chị ta không hiểu anh cán bộ nói gì. Anh cán bộ giải thích thêm. Ý tôi hỏi, tên Chim nhưng có chữ E hay không có E? Chị hiểu và trả lời, dạ, bây giờ thì không có E, nhưng tối mới E ạ. Đàn ông thật khó hiểu. Anh nói, anh thích con gái kéo vĩ cầm, em đi học vĩ cầm. Rồi anh lại nói, anh thích con gái chơi dương cầm, em đi học dương cầm. Rốt cuộc, anh cũng bỏ em để đi theo con nhỏ biết thổi kèn. Một quý bà đứng trên boong tàu gió lộng, hai tay giữ chặt lấy cái mũ vành rộng để khỏi bay mất. Có một quý ông đến gần và nói, thưa bà, tôi không có ý thô lỗ, nhưng bà có biết là váy của bà đang bị gió hất tung lên không? Tôi biết chứ, nhưng tôi cần phải giữ chiếc mũ này bằng cả hai tay. Nhưng thưa bà phải biết là tất cả những gì riêng tư của bà đều đã bị lộ ra hết cả rồi chứ. Thưa ông, tất cả những gì ông đang thấy đều đã 70 tuổi rồi, còn cái mũ này tôi chỉ mới mua hôm qua. Một hôm, người bạn mù cõng người bạn què đi qua con suối. Bỗng dưng người bạn mù hỏi anh què đang được cõng trên lưng rằng, phía trước có các em đang tắm đấy à? Người bạn què giật mình, ôi sao mày biết? Vì tao thấy cồm cộm ở trên lưng. Sự so sánh thú vị về đàn ông và đàn bà. Đàn ông muốn hư hỏng phải có tiền, đàn bà muốn có tiền phải hư hỏng.
Đàn ông lúc nào cũng muốn, nhưng không phải lúc nào cũng có thể. Đàn bà lúc nào cũng có thể, nhưng không phải lúc nào cũng muốn. Đàn bà thích nhiều thứ ở một người đàn ông. Đàn ông lại chỉ thích một thứ duy nhất ở nhiều người đàn bà. Xa xa một đám ồn ào, các ông đang cãi người nào bé hơn. Có ông văng bọt hùng hồn: của tôi đảm bảo bé con nhất đời. Vợ tôi thì thích mê tơi, luôn tay sờ mó, nghịch chơi cả ngày. Ông kia gân cổ nói ngay: của tôi cực bé, gọn tay dễ cầm. Cô em gái vợ khoái thầm, ghé tai nó cứ xì xầm mượn chơi. Ông khác ngoác miệng chen lời: của tôi khỏi nói thôi rồi bé teo. Em hàng xóm cứ mè nheo, anh cho em thử, kỳ kèo ỉ ôi. Cãi nhau òm tỏi một hồi, các ông kẻ móc người moi ra ngoài. Thì ra là cái mobile, điện thoại đời mới mảnh mai điệu đời. Đàn ông giống như wifi, có thể kết nối một lúc với nhiều thiết bị. Dù có đang kết nối cả với chục thiết bị, nhưng luôn sẵn sàng kết nối thêm những thiết bị khác nữa. Còn phụ nữ thì giống như Bluetooth phát sóng ra xung quanh, nhưng chỉ có thể kết nối với một thiết bị. Chỉ khi nào hủy kết nối với thiết bị này mới có thể kết nối với thiết bị khác. Chuyện cơm phở. Phở thì đi sớm về khuya, nhà hàng khách sạn rượu bia ngập mồm. Cơm thì đẹp ở tâm hồn, giận thì chửi bới, mỏi mồm rồi thôi. Phở thì xinh mắt đẹp môi, nhưng lòng chỉ muốn moi móc bạc tiền. Cơm thì chẳng khác mẹ hiền, thương yêu chăm sóc gắn liền với ta. Phở thì như bướm và hoa, đậu xong thấy chán bay ra khỏi vườn. Cơm thì lo lắng tỏ tường, bên nhau đến hết con đường trăm năm. Phở thì thỉnh thoảng ghé thăm, nuốt hết gia vị, gia đạo là quăng cuộc tình. Vì thế hãy quý gia đình, anh ơi đừng có phụ tình với cơm. Vì thất nghiệp nên anh ta phải vào viện sốt rét ký sinh trùng xin làm chân nuôi muỗi. Công việc hàng ngày là chỉ việc thò tay vào cái lồng cho muỗi đốt. Việc nhẹ lương cao, chỉ có điều hơi bất tiện là vì chưa quen với công việc nên tay của anh ta sưng húp. Về tới nhà, cô vợ nghĩ mà thương chồng. Vừa bôi dầu vào mấy vết muỗi đốt, cô vừa hỏi thăm về công việc của chồng. Chợt mắt cô sáng lên: anh này, ngày mai anh đừng cho tay vào lồng muỗi nữa nhé. Anh cho cái kia vào đi, nó sưng cũng không sao, càng tốt. Đàn ông trên 30 tuổi mới hiểu ra lý do tại sao Khổng Minh lại yêu thương người vợ xấu xí của mình là Hoàng Minh Nguyệt, đứng thứ 2 trong top 5 người đàn bà xấu nhất Trung Hoa. Lý do tại sao Mark Zuckerberg lại yêu thương vô bờ bến cô vợ của mình sau 2 lần sảy thai trước đó. Lý do tại sao Obama thành công và quyền lực đến thế. Vợ ông ta có dáng đi như cái chuông. Trong nhân tướng học thì đó là cái tướng giúp chồng thành đạt sự nghiệp. Cái nhìn của chúng ta về phụ nữ trở nên toàn diện và có chiều sâu hơn. Chúng ta không cần một người ngủ chung, mà chúng ta cần một người thức cùng. Chúng ta không cần một người nói cùng, mà chúng ta cần một người lắng nghe. Chúng ta không cần một người ăn chung, mà chúng ta cần một người nấu cùng. Chúng ta không cần một người bước cùng, mà chúng ta cần một người dõi theo đằng sau.
Đứa con cưng nghịch ngợm bị ngã, để lại một cái sẹo lồi rõ to ở mông. Cô vợ liền đưa con đi khám bệnh, được bác sĩ kê đơn thuốc bôi để chữa sẹo lồi. Theo chỉ dẫn của bác sĩ, hàng ngày vào buổi tối trước khi đi ngủ, cô vợ đều đặn bôi thuốc cho con. Thời gian trôi đi, chiếc sẹo lồi của cậu con dần dần nhỏ lại. Thì lạ thay, cái ấy của anh chồng cũng dần dần teo đi. Cho đến khi chiếc sẹo lồi của cậu con biến mất, thì cái ấy của anh chồng chỉ còn lại một mẩu bé tí tẹo. Anh ta vô cùng lo lắng, nhưng rồi chợt nghi nghi mới hỏi vợ: thế mỗi khi bôi thuốc cho con xong, cô có rửa tay không đấy? Dạ không ạ. Hôm nào đang bôi thuốc cho con, anh cũng hối như dạng ấy, làm sao em kịp rửa tay chứ? Thế nên mới có câu thuốc dùng để chữa sẹo lồi, bôi xong lại nắm vào chồi thì nguy. Lỗi này là của ngành y, hướng dẫn không kỹ, có khi mất chồi. Cùng là một tảng đá, một nửa làm thành tượng Phật, một nửa thì làm thành bậc thang. Bậc thang không phục, hỏi tượng Phật rằng: chúng ta vốn dĩ cùng là đá, tại sao người ta lại chà đạp tôi, nhưng lại sùng bái người chứ? Tượng Phật trả lời: vì ngươi chỉ chịu 4 nhát dao đã có được hình hài đó, còn ta lại trải qua 100.000 ngọn dao đục đẽo, đau đớn muôn vàn. Lúc đó bậc thang mới im lặng. Cuộc đời con người cũng thế, chịu được hành hạ, chịu được cô đơn, gánh được trách nhiệm, vác được sứ mệnh, thì cuộc đời mới có giá trị. Bài học kinh nghiệm ở đây, khi nhìn người khác huy hoàng, đừng đố kỵ, vì họ trả giá nhiều hơn bạn gấp nhiều lần. Người chồng đi làm về thấy vợ nằm trên giường, mặt đỏ như quả gấc, liền hỏi: em làm sao thế? Em ốm đấy à? Vợ không nói năng câu gì, mà chỉ liếc nhìn tinh quái. Thôi, em cứ nghỉ đi nhá. Ăn gì để anh nấu nào? Em không muốn ăn. Thôi mà, em ăn cơm nhé. Em không ăn cơm. Vậy ăn cháo nhé. Em cũng không muốn ăn cháo đâu. Vậy thì chờ anh một tí, anh chạy ra đầu phố mua phở cho em ăn nhé. Phở em cũng không muốn ăn. Người chồng bực mình quát: cơm cháo phở không ăn thì ăn cái con cạc à? Vợ lúc này mới nũng nịu: ôi, biết rồi còn hỏi. Ba Sạo vừa bước vào nhà Tư ẻn đã nói lớn: anh Tư, chưa xong à? Trước khi qua tôi đã điện thoại cho anh biết, mà đến giờ này thay đồ vẫn chưa xong sao? Chị Tư liền chen vào: ôi, anh ấy thì như vậy đấy anh ba ơi. Chuyện gì anh ấy cũng làm lâu lơ lâu lắc. Chỉ mỗi việc tôi muốn anh ấy làm lâu lâu một chút cho tôi nhờ, thì anh ấy lại làm nhanh như gà vậy đấy. Chia tay. Hôm qua anh đến phòng em, trời mưa to quá, nửa đêm không về. Em gợi ý ở lại đi. Một giường 2 đứa không hề gì đâu, giữa ngăn một cái gối đầu. Suốt đêm ngăn cách tôi đâu làm gì. Sáng nay đang ở công ty, em nhắn tin bảo thôi thì chia tay. Chúng mình xa cách từ đây. Hoảng hồn tôi mới đến ngay tìm nàng. Mong em giải thích rõ ràng tại sao lại nhắn phũ phàng thế em. Anh nằm im suốt một đêm, có làm gì xúc phạm em đâu nào. Khi yêu anh hứa làm sao, sông sâu cũng lội, núi cao chẳng sờn. Vượt biển Đông, vượt Trường Sơn, vậy mà cái gối cũng tròn không qua. Từ nay tình nghĩa đôi ta, hết rồi anh nhé, chia xa đôi đường. Chồng ơi, em đố,
Đêm khuya vợ hỏi đố chồng, con gì mà nó vừa hồng lại đen, con gì vuốt trút đã lên, sau khi nhảy múa thì mềm nhũn ra, con gì chẳng biết kêu ca, dù không có mắt nhưng mà vẫn tinh, con gì không tắm hôi rình, chân tay chả có, mỗi mình đầu thân. Vợ ơi, anh rất cù lần. Vợ cho anh hỏi, vợ cần con chi? Thích thì nói thẳng luôn đi, bày đặt câu đố, con gì con cô? Bắc thang mà hỏi ông trời, trai không mê gái, trên đời có không? Trời cười chỉ có công công, hay đàn ông bị sụi nòng liệt dương? Đàn ông dê, chuyện bình thường, đó là nghề nghiệp, sở trường con ơi. Còn dê, còn thấy tuyệt vời, nghỉ dê là biết cuộc đời sắp xong. Trước sau gì chẳng vào mồm, việc chi mà cứ phải chồm ngược lên, cứ làm như thể bắt đền, cũng là trái chuối chứ tên trái gì, mềm rồi cũng phải vứt đi, chẳng ai dùng loại thâm xì đó đâu. Cứng tươi là phải sáng màu, lột ra vẫn ngẩng cao đầu mới ngon, cong cong, dài mập tròn tròn, kề môi em cắn, véo von gật gù. Trên sân thượng của một khách sạn hạng sang, có một cô gái vô cùng sexy đang tìm cái gì đó. Trông trước trông sau không thấy ai, cô bèn thoát y ra rồi nằm tắm nắng. Cô gái cẩn thận nằm sấp xuống cho kín đáo. Được một lúc, bỗng nghe có tiếng chân người đang dồn dập chạy tới. Cô gái bèn kéo chăn che vài chỗ đáng che. Người đi tới là ông quản lý khách sạn, hổn hển chạy tới và nói: Ôi trời ơi, chỗ này đâu có tiện cho cô phơi nắng chứ. Thiếu nữ nhăn mặt bảo: Dạ, vì sao ạ? Có ai xung quanh đây đâu mà ông lại la toáng lên như thế ạ? Vâng, thưa cô, ở đây thì không có ai thật, nhưng cô đang nằm trên tấm kính của phòng ăn công cộng đấy. Cô thử nhìn xuống mà xem. Tối qua, anh đi đâu? Ruộng nhà không chịu thâm canh, không lo cày xới, để dành cho ai? Trốn đi cày mướn bên ngoài, sức đâu còn để trồng khoai ruộng nhà. Mấy lần trót dại đã tha, lần này phải quỳ giữa nhà xử nghiêm. Từ nay nhiệm vụ mỗi đêm, trước khi muốn ngủ phải xem ruộng nhà, phải xem lượng nước chảy ra. Nếu ra nhiều quá, kiểm tra quanh bờ, nghiêm cấm không được thờ ơ. Chuẩn bị dụng cụ rồi chờ lệnh tôi. Phía trên còn 2 quả đồi, đất đai màu mỡ, lâu rồi để không. Tranh thủ dạo lên vài vòng, khi nào tới đỉnh là xong một ngày. Nhớ lời tôi dặn hôm nay, nếu không thực hiện, cút ngay khỏi nhà. Chồng em ước. Em ước chồng em như giáo viên, trả bài anh nghĩ đến thường xuyên, đêm về cứ thế không cần nhắc. Cuộc sống vui tươi hết muộn phiền. Em muốn chồng như bác sĩ cơ, chả cần văn vẻ chả làm thơ, cứ vào là bắt cởi quần áo, nhanh gọn để em khỏi phải chờ. Em lại ước chồng giống như phi công, máy bay anh lái cứ như không, tọa độ chỗ nào anh rõ hết, khỏi phải lò mò đỡ mất công. Em thích chồng như thợ điện nè, rất giỏi lần theo những cái khe. Mỗi khi anh cắm vào trong ổ, máy móc theo nhau chạy phè phè. Em cũng muốn chồng giống sĩ quan, súng ống luôn luôn được sẵn sàng, anh bắn phát nào ra phát nấy, 100 lần 100 trúng, nghĩ mà ham.
Già mồm. Ở chung với cô em vợ xinh xắn trắng trèo đầy đặn dễ thương, anh chàng thèm lắm, nhưng không biết bắt đầu như thế nào để dê cô em vợ. Sợ vợ biết thì toi. Một hôm, vợ đi chợ, còn dì ba đang lom khom dưới bếp. Anh kẹp khúc củi sau lưng đến gần cô em vợ rồi bảo: "Dì ba, dạo này đẹp da, thấy dễ thương ghê." Cô em vợ thẹn thùng, chưa nói được câu gì. Được nước, anh lại đến gần hơn chút nữa. Cho anh Hai hun một miếng nha." Cô em vợ phản ứng dữ dội: "Anh Hai nói cái gì mà kỳ vậy? Em về mách chị Hai bây giờ." Anh rể lại tiếp: "Thì tao đang thử mày, chứ mày mà là tao phang ngay cây củi này vào đầu mày đấy." Ông bố tắm chung với cậu con trai. Phòng tắm thì trơn quá. Cậu con bị trượt chân, nhưng may mà nhanh tay túm được cái của ông bố nên không bị ngã. Cậu con đang sợ bố mắng chửi, nhưng vừa đỡ cậu con dậy, ông bố lại cười hành hạch và nói: "May cho mày đấy. Hôm nay mà mày tắm chung với mẹ thì mày ngã vỡ đầu rồi đấy con ạ." Đang trong thời buổi kinh tế khó khăn, hai anh bạn lâu lâu mới gặp nhau. "Này, dạo này sao trông mày lại mập ú lên như vậy?" "À, có gì đâu, thì vợ tao làm ở nhà máy sản xuất bột mì. Công ty bán hàng không được, nên trả lương nhân viên bằng sản phẩm. Tao ăn mãi, nên mới mập lên như thế đấy. Thế còn mày, sao mày lại còm nhom như vậy hả?" "Ừ, thì công ty vợ tao cũng vậy đấy. Cũng trả lương bằng sản phẩm, nhưng mà nó làm tại nhà máy sản xuất bao cao su." Chiều chồng đêm cuối, ông chồng chuẩn bị có một chuyến đi công tác nước ngoài xa. Đêm hôm đó, khi vợ chồng chuẩn bị đi ngủ thì ông chồng thỏ thẻ: "Em ơi, ngày mai anh đi rồi. Đêm cuối này em chiều anh một lần nhé." Người vợ nghe thế thì hơi e thẹn đáp: Anh muốn thế nào đây?" "Thì anh muốn em đừng có nói chuyện nữa, để cho anh còn ngủ." Ôi trời, 3 hiệp vừa xong, thế mà nó vẫn dương nòng thế kia. Mình ơi, dù nó ngủ đi, làm thêm cuốc nữa, em lìa đời ngay. Tưởng rằng nó đã ngủ say, nào ngờ nó lại muốn cày hiệp thêm. Thôi mình cất nó giúp em, giữ gìn sức khỏe đến đêm hẵng cày. Giờ em cũng đã ngất ngây, làm thêm cuốc nữa, em đây lìa đời. Sức em chịu hết nổi rồi, cứ nhìn thấy nó rã rời tay chân. Thôi mình chịu khó nanh quần, đêm về nó thích, nó cần cho ngay. Để ta sức khỏe dẻo dai, mỗi đêm một cuốc, ta cày dài lâu. Có một anh chàng nọ đi công tác một tuần trở về. Khi về, nhìn thấy vợ đẹp dễ thương quá. Trời thì gần trưa rồi, mà anh muốn làm một tí cho đỡ thèm sau mấy ngày công tác. Trong khi thằng cu khoảng 2 tuổi, nó cứ ôm giết lấy mẹ không chịu rời. Anh ta nói với vợ: "Em để con ra ghế ngoài phòng khách cho nó chơi đi, vợ chồng mình nằm tí." Bà vợ đồng ý. Khi công việc chăn gối của vợ chồng đang đến lúc gần cao điểm, đột nhiên thằng cu con lại khóc ré lên. Thấy mất hứng quá, anh ta lại tấm vách buồng có một cái lỗ nhỏ, rồi đưa cái của quý của mình ra và nói: "Con rắn đó con rắn kìa." Thằng cu không khóc nữa, nhưng quay lại tiếp tục thì thằng cu lại khóc. Anh cũng lại làm như vậy và nói: "Con rắn này con ơi, con rắn này, con nín đi, xem con rắn kìa." Thằng cu con liền nín khóc. Anh ta lại tiếp tục, rồi nó lại khóc. Anh ta lại vẫn đưa ra và dọa: "Ôi,
con rắn to này. Khóc nữa là con rắn nó bò ra đấy đấy. Sau 3 lần như thế, rồi cũng xong chuyện với vợ. Khi anh ta vừa ra, thì giật mình khi thấy thằng bạn đang ngồi chờ ở phòng khách. Anh vừa hoảng hốt vừa hỏi: Ôi, mày đến từ khi nào thế? Anh bạn liền trả lời: Tao đến đây từ hồi con rắn thứ nhất. Nhà báo phỏng vấn một cô gái về bí quyết hạnh phúc gia đình trong một chương trình truyền hình trực tiếp. Nhà báo nói: Dạ thưa chị, đâu là bí quyết hạnh phúc của gia đình? Cô gái đáp: Rất đơn giản ạ. Ở nhà tôi, đàn ông chỉ có đúng, còn phụ nữ chỉ có sai thôi ạ. Nhà báo liền hỏi: Chị có thể nào giải thích rõ hơn được không? Cô gái liền bật mí bí mật: Đàn ông chỉ có đúng, có nghĩa là đi làm phải về đúng giờ, đi nhậu phải về đúng giấc, tiền lương phải đưa đúng ngày, phải giao đúng số. Nhà báo có vẻ sốt ruột cắt ngang: Thế còn vế sau thì sao? À, vế sau là đàn bà chỉ có sai, có nghĩa là sáng sai chồng đưa con đi học, trưa thì sai chồng chạy đón con về, buổi chiều thì sai chồng tắm rửa cho con, buổi tối lại sai chồng lên giường trả bài. Một chàng trai hỏi: Ông chủ, tắm ở đây mất bao nhiêu tiền vậy? Ông chủ đáp: Nhà tắm nam thì 40k, nhà tắm nữ thì 400k nhá. Chàng trai há hốc mồm: Trời ơi, ông ăn cướp đấy à? Ông chủ hỏi: Thế cậu muốn đến nhà tắm nam hay nữ vậy? Chàng trai quyết tâm đưa 400.000 để được vào nhà tắm nữ. Khi bước vào nhà tắm nữ, liếc mắt nhìn, toàn là nam. Anh em trong nhà tắm hô lên: Trời ơi, lại một thằng tới nữa. Bài học rút ra: kinh doanh trước giờ không hẳn dựa vào giá cả, mà mấu chốt là dựa theo nhu cầu. Trả bài chiếu lệ: Anh ơi, làm tí nữa không? Để em đỡ phải mất công ngóng chờ. Tăng ca một chút em nhờ. Ca đầu nhanh quá, chưa gì đã xong. Em thì như nước biển đông, còn anh thì lại chẳng giông bão gì. Lý ra cũng gió dầm gì, cùng với sóng biển thầm thì cho vui. Dậy làm một tí anh ơi, xong rồi hãy ngủ để em đi làm. Trên đời có nhiều loại chim, con to, con nhỏ, con thì còn non, con thì đã mọc đủ lông, con lông đang nhú, con thì lông măng, con thì rất khỏe rất hăng, hễ nhìn thấy bướm là quăng vào liền, con thì du đãng triền miên, bướm nhà thì bỏ đi xiên bướm người, con thì lại rất là lười, có khi cả tháng không thèm cúc cu. Con thì lại rất là ngu, bướm bay bướm lượn, không gù là sao. Con thì nước mắt nghẹn ngào, mổ nhầm bướm đều chờ ngày đi thiêu. Con thì lại rất là điêu, bướm mình không phải, cứ đòi thử xem. Thế là nuốt phải dao tem, đứt đầu xã cánh hết đời chim ơi. Hề hề, nói túm lại, nói chung trong các loại chim, chim không ăn tạp mới là chim ngoan. Sự giống và khác nhau. Thưa cô, từ bổn và bản giống nhau hay khác nhau vậy ạ? Theo Hán Việt, bổn và bản đều là một. Ví dụ, người ta nói Nhật Bản hay Nhật Bổn cũng như nhau là một nhá. Thưa cô, theo em từ bổn và bản khác nhau ghê lắm ạ. Tại sao lại khác chứ? Dạ, tại vì hôm trước ba em cũng nói như cô và sai em chạy ra sạp của bà hai mua cho ba em
hai cái bản lề, em chạy ra và bảo: bà hai ơi, ba con nói bà bán cho ba con một cái bồn lề ạ. Bà hai chạy vào tận nhà, chửi ba em là đồ mất dạy, đồ ngu, không biết dạy con. Cô Thịnh hỏi bố: bố ơi, đỉnh của núi thì con biết rồi, thế còn đỉnh của biển thì là thế nào hả bố? Biển thì có đáy, chứ làm gì có đỉnh hả con? Thế sao hôm trước con nghe cô Hồng bảo với bố là: trời ơi, hôm đi biển anh đưa em lên đỉnh đến mấy lần. Đàn ông đều có máu dê, trời sinh bản tính là mê đàn bà. Đàn ông bất luận trẻ già, còn thoi thóp thở, đàn bà còn mê. Trong mình đầy ắp máu dê, đàn ông có dịp không chê bà nào. Ngày nay pháp luật gắt gao, đàn ông thúc thủ trước sau một bà. Nếu mà pháp luật giãn ra, đàn ông chính hiệu đều là đa thê. Đàn ông gặp gái phải dê, không thôi gái bảo bê đê mất rồi. Đàn ông cơ thể tuyệt vời, cắt còn chảy máu, còn chơi bình thường. Ngàn năm trong chốn tình trường, đàn ông lớn tuổi vẫn thường nằm mơ. Trâu già dụ dỗ nghé tơ, quên đi tuổi tác, mắt mờ lưng cong. Dớ vào pháp luật đi tong, đàn ông là giống chơi ngông nhất đời. Theo một khảo sát về thói quen sở thích và sự ham muốn của đàn ông thì nhận thấy rằng ở độ tuổi nhà trẻ, các cháu nam tỏ ra rất hâm mộ các cô giáo tuổi 18 đôi mươi. Đến độ tuổi 15, các cậu trai tỏ ra rất quý mến các chị gái tuổi 18 đôi mươi. Đến khi 20 tuổi, các nam thanh niên lại tìm các cô gái tuổi 18 đôi mươi để yêu. Ở tuổi 40, các anh các chú vẫn mê các cô bé tuổi 18 đôi mươi. Đến tuổi 60, các bác vẫn thích các cháu tuổi 18 đôi mươi. Đến tuổi ngoài 80, các cụ vẫn thích nhìn các cháu bé xíu tuổi 18 đôi mươi. Kết luận, đàn ông vốn là giống có lập trường tư tưởng vững vàng, bất biến theo thời gian. Ước tính thời gian, đo thời gian. Cô vợ thất thanh gọi chồng vào bếp. Anh chồng hớt hải chạy vào hỏi: có chuyện gì thế hả em? Cô vợ nói: anh phải làm tình với em ngay đi. Anh chồng mắt chữ A mồm chữ O nhưng chiều vợ ngay tức khắc. Sau một lúc hì hục thì xong chuyện. Anh chồng vừa thở vừa hỏi vợ: hôm nay em làm sao thế? Cô vợ vừa nhắc nồi khỏi bếp vừa trả lời: em luộc trứng gà, đồng hồ thì bị hỏng, em cần đo thời gian 25 phút. Nhà nọ có nuôi một đàn dê. Bỗng một hôm, con dê được khỏe nhất đột nhiên lại thở khò khè, thỉnh thoảng lại kêu khạch khạch, có vẻ rất khó chịu. Bà chủ mời bác sĩ thú y đến nhà. Sau khi khám cho con dê xong, bác sĩ hỏi: thế nó ăn uống bình thường có phải không thưa bà? Bà chủ nhà thắc mắc: vâng, nhưng tại sao nó cứ thở khò khè và khạc khạc liên tục vậy ạ? Chuyện đó là do nó hay cắn lông con dê cái. Lông trôi vào họng làm nó ngứa ngáy, khó thở và muốn khạc nhổ đấy. Bà chủ nhà nghe xong thì tái mặt: trời ơi, bây giờ tôi đã hiểu tại sao ông chồng tôi lúc nào cũng thở khò khè và khạc nhổ liên tục rồi. Một anh chàng lấy một nữ cảnh sát giao thông làm vợ. Sau đêm tân hôn: xin anh cho biết cảm tưởng khi có một người vợ như vậy ạ? Rất không thoải mái. Anh có thể nói rõ hơn được không? Vâng, ngay đêm tân hôn
Tôi đã bị cô ấy phạt tới 3 lỗi cùng một lúc. Tốc độ quá nhanh, đỗ sai quy định và không đội mũ bảo hiểm. Hôm nay được nghỉ ở nhà, vợ chồng tranh thủ tăng ca giữa ngày, say sưa giã cối nện chảy, quên đóng cửa chính như này mới đau. Sự đời biết trước được đâu, bỗng dưng lão Mạnh từ đâu bước vào. Cô vợ nhìn thấy kêu gào, anh ơi, anh Mạnh, Mạnh vào anh ơi. Tưởng vợ lên đỉnh đến nơi, anh chồng lấy trớn một hơi rầm rầm, mặc cho vợ cứ kêu ầm đến khi đạn bắn hết tầm mới tha. Xong xuôi nằm ngửa vật ra, nhìn ra ngoài cửa, chết bà Mạnh ơi. Anh chàng ôm mặt kêu trời, vơ vội cái gối che nơi hành nghề. Thấy con chó dạo này có nhiều biểu hiện lạ, nên ông chồng bảo vợ, em à, vài ngày nữa anh sẽ mang con Kiki cho chị hai, rồi mình mua con khác về nuôi. Nó khôn thế, sao anh lại nỡ cho đi hả anh? Thì tại anh thấy nó hơi lạ. Lạ ở chỗ nào? Anh thấy dạo này nó không gầm ghè với lão hàng xóm nữa, mà lại vẫy đuôi mừng. Chồng đang chở vợ đi chợ mua thức ăn, làm cơm đãi khách. Bỗng có một thanh niên ngổ ngáo phóng xe ngang qua, thò tay bóp vú cô vợ. Rồi hắn dồ ga chạy mất tăm. Nhìn vợ cười sặc sụa, ông chồng bực mình liền mắng, đồ đàn bà lẳng lơ, bị trai bóp vú trước mặt chồng mà còn cười được. Vợ vẫn không nín cười mà thanh minh rằng, em cười vì cái thằng đó nó bị lừa rồi. Chồng ngạc nhiên hỏi, lừa là như thế nào? Thấy chồng hỏi, vợ lại cười ré lên mà đáp rằng, thì thằng đó nó bóp ở trên, mà lúc nãy ra khỏi nhà vội quá, em chưa kịp cho vú vào áo ngực đấy mà.